Dưới ánh hoàng hôn đỏ rực của vùng thảo nguyên châu Phi, một huyền thoại đã được viết nên, Liên minh sư tử Mapogo. 6 cá thể sư tử đực hùng mạnh, bước ra từ bóng tối như những chiến binh bất khả chiến bại. Chúng không chỉ là những kẻ săn mồi, mà là biểu tượng của sự thống trị và tàn khốc. Nơi nào dấu chân Mapogo đi qua, nơi đó kẻ thù phải khiếp sợ, đàn sư tử cái phải quy phục và những lãnh thổ rộng lớn nhanh chóng đổi chủ. Trong thế giới hoang dã, nơi sinh tồn là cuộc chiến không hồi kết, Mapogo đã trở thành một cơn ác mộng đối với mọi đối thủ và là truyền thuyết sống mãi trong sử sách của đồng cỏ châu Phi. Chào mừng đến với cuộc chiến liên minh sư tử Mapogo. Makulo, vị vua cuối cùng của các chiến binh. Huyền thoại giữa những đồng cỏ rộng lớn của Sabis Nam Phi, một nhân vật bước đi. Cơ thể to lớn, kiêu hãnh bờm đen, dày như một biểu tượng của sức mạnh tuyệt đối. Makolu là thủ lĩnh vĩ đại nhất của Mapogo liên minh sư tử, khét tiếng nhất từng gieo rắc nỗi kinh hoàng. Ở châu Phi, Makolu không phải là sư tử bình thường. Chính anh ta là người đã thay đổi lịch sử. Một chiến binh không có đối thủ, một kẻ chinh phục đã viết nên những huyền thoại bằng móng vuốt và máu. Dưới sự lãnh đạo của anh ta, Mapogo không chỉ là một bầy sư tử kiêu hãnh, mà còn là một cơn bão quét sạch mọi kẻ thù trên đường đi và tiêu diệt những bầy khác. Trong chớp mắt trong tự nhiên, một con sư tử đực đơn độc, hiếm khi sống sót lâu. Nhưng khi những con mạnh nhất hợp sức lại, chúng có thể thay đổi lịch sử, và thế là được sinh ra Liên minh Mapogo, một nhóm sư tử đực đã thiết lập nên triều đại hung dữ nhất trong công viên quốc gia Kruger, gieo rắc nỗi kinh hoàng. Khắp vùng Sapsans, đây không chỉ là một liên minh mà là một cơn bão đã cuốn trôi tất cả kẻ thù trên đường đi của nó. Mọi truyền thuyết đều có một điểm khởi đầu, và Mapogo cũng vậy. Sáu con sư tử được sinh ra ở Spart Baradinal Field Pride, nơi chúng được nuôi dưỡng. Kẻ săn mồi giàu kinh nghiệm nhất, chúng lớn lên cùng nhau, học cách săn bắn, chiến đấu và sinh tồn. Nhưng không phải ai cũng cùng huyết thống Makolu sau này trở thành thủ lĩnh tối cao. Không phải là anh em ruột với 5 con còn lại. Cá nhân anh ta đến từ một bầy khác, một kẻ ngoài cuộc trong số những chiến binh trẻ. Tuy nhiên, sức mạnh và trí thông minh của Makolu đã giúp anh ta được chấp nhận trở thành con sư tử đầu tiên dẫn dắt liên minh lên. Đỉnh cao không giống như các liên minh sư tử thông thường, được thành lập bởi 2 hoặc 3 cá thể. Mapogo là một liên minh đặc biệt, một đội quân gồm 6 chiến binh sẵn sàng san bằng bất kỳ lãnh thổ nào chúng đặt chân. Khi chúng trưởng thành, cơn ác mộng của Sapsans bắt đầu. Mặt trời đã lên cao trên bầu trời, chiếu một ánh sáng vàng rực trên đồng bằng Sapsans. Gió thổi nhẹ qua vùng đất cao, mang theo hơi ấm của mặt đất và mùi hương. Các loài động vật hoang dã ở đằng xa. Một đàn trâu rừng khổng lồ di chuyển chậm rãi. Hàng trăm cá thể chen chúc nhau như một pháo đài bất khả xâm phạm.
Những con trâu trưởng thành với thân hình to lớn và cặp sừng cong sắc nhọn tụm lại để bảo vệ những con non và con yếu của chúng. Chúng không vội vã và không sợ hãi, vì trong tự nhiên chúng là một trong những loài động vật khó hạ gục nhất. Trên bầu trời, một đàn kền kền bay vòng tròn, bình thản chờ đợi cuộc chiến tiếp tục diễn ra. Bên dưới, những con linh dương đứng xa hơn, đôi chân nhanh nhẹn của chúng sẵn sàng chạy bất cứ lúc nào. Ở giữa cánh đồng, 6 hình bóng di chuyển lặng lẽ, giống như những chiến binh cày chết. Makulo dẫn đầu, đôi mắt sắc bén của anh ta quét khắp đàn, theo dõi từng cá thể để tìm điểm yếu. Đằng sau anh ta, 5 con sư tử tán ra bao quanh. Con mồi khổng lồ ngày nay. Liên minh mang theo sư tử con và sư tử cái để tham gia ngôi nhà, mà không vội vàng hay hấp tấp. Chúng là những kẻ săn mồi biết rất rõ rằng ngay cả một sai lầm nhỏ nhất cũng có thể khiến chúng mất mạng dưới cặp sừng chết chóc của chúng. Bầy trâu từ từ cảm nhận được mối nguy hiểm và tập hợp lại thành một vòng tròn phòng thủ. Những con đực dẫn đầu tiến lên chặn những con bê và những con cái. Cuộc đối đầu đã bắt đầu. Những chiến binh Mapogo với những móng vuốt sắc nhọn và chiến thuật tàn bạo đã sẵn sàng tấn công một trong những thách thức lớn nhất trong tự nhiên gươm. Ngay lập tức, cuộc săn đã kết thúc thành công, những con sư tử gầm lên. Thỏa mãn trước khi bắt đầu bữa ăn của chúng Makulu, khi thủ lĩnh thực hiện động thái đầu tiên, trong khi các thành viên khác tham gia bữa tiệc trên đồng cỏ, từng người một. Không khí tràn ngập sự thỏa mãn sau một cuộc săn đầy thử thách. Ở đằng xa, những kẻ nhặt rác lặng lẽ quan sát từ những bụi cây đang chờ cơ hội của chúng. Các đầm lầy nằm ở khoảng cách an toàn khi những con kền kền kiên nhẫn bay vòng phía trên. Tuy nhiên, không ai dám đến quá gần vì liên minh Mapogo vẫn ở đó, mạnh mẽ, kiên cường và oai nghiêm.
Mặt trời từ từ lặn sau những tán cây, phủ một ánh sáng cam rực rỡ lên đồng cỏ rộng lớn. 6 chiến binh Mapogo sau một ngày dài nằm xuống nghỉ ngơi, tận hưởng khoảnh khắc hiếm hoi bình yên đêm nay. Nơi này vẫn thuộc về họ, những kẻ thống trị thực sự của vùng hoang dã. Trong nhiều năm, Mapogo hầu như không có đối thủ cạnh tranh. Họ thống trị bằng sức mạnh tuyệt đối, xóa sổ bất kỳ bầy đàn nào khác trên đường đi của họ. Nhưng không có đế chế nào tồn tại mãi mãi. Những bầy sư tử lạ này không giống như những kẻ yếu đuối mà Mapogo đã đánh bại trước đây. Họ trẻ hơn, họ có chiến thuật rõ ràng hơn, và quan trọng nhất là chúng vượt trội hơn hẳn về số lượng. Một buổi sáng năm 2012, một bầy sư tử khác tiến vào lãnh thổ Mapogo. Những con đực trẻ, quyết tâm đã chiếm được lãnh thổ của những kẻ thống trị. Không giống như những đối thủ yếu đã bị đánh bại trước đó, bầy sư tử này có lợi thế về số lượng, chiến thuật và một mục tiêu duy nhất: lật đổ Mapogo và chiếm lấy mảnh đất màu mỡ này. Khi mặt đất rung chuyển với bước chân của những kẻ mới đến, ở Mapogo, 2 trong số những thành viên hung dữ nhất của Mapogo đã xuất hiện nhanh chóng. Chúng nghi ngờ gì về điều đó? Trong nhiều năm, Mapogo đã cai trị với quyền lực tuyệt đối, và hôm nay cũng không ngoại lệ. Nhưng bầy sư tử trẻ này không chỉ đơn giản là những con sư tử lang thang tìm kiếm lãnh thổ. Chúng đã chờ đợi thời điểm thích hợp, và giờ đây với 5 con sư tử đấu với 2 con, khả năng chống lại chúng là rất cao. Trận chiến nổ ra giữa tiếng ầm ầm vang vọng khắp các cánh đồng. Vidal, một trong những chiến binh mạnh nhất, đã phản công bằng tất cả sức mạnh của hắn có. Nhưng nhờ sự phối hợp hoàn hảo của chúng, trò chơi vẫn tiếp tục. Trong khi vị lãnh chúa buộc phải rút lui để bảo toàn mạng sống. Anh ta bị bao vây sau nhiều năm. Một thành viên của Mapo đã ngã xuống. Cái chết của nó là lời cảnh báo rõ ràng nhất cho đến nay về sự thay đổi quyền lực. Những ngày vàng son của Mapogo bắt đầu lắc lư. Chúng tiếp tục tiến sâu hơn vào lãnh thổ, buộc các thành viên còn lại phải rút lui một kỷ nguyên thống trị để kết thúc lãnh thổ rộng lớn từng thuộc về Mapogo, giờ đã rơi vào tay của những người cai trị mới. Những chiến binh từng khủng bố, Sabia Sands, giờ đã tản ra khắp vùng đất họ từng thống trị. Từng người một lãnh thổ của Mapogo rơi vào tay của những người cai trị mới. Những chiến binh từng gieo rắc nỗi kinh hoàng giờ phải tản ra tìm cách sống sót. Một số tiếp tục chiến đấu, những người khác buộc phải từ bỏ những gì họ từng sở hữu. Vào năm 2013, vì sinh tồn lại quay một lần nữa khi anh ta lang thang tìm kiếm lãnh thổ của mình, bị bao vây bởi 4 con sư tử đực của liên minh Selati. Anh ta đứng đó một mình, một chiến binh kiêu hãnh, cho đến khi kết thúc một cuộc chiến cuối cùng đã xảy ra. Nhưng lần này không ai đến giúp. Mặc dù anh ta đã chết, huyền thoại, câu chuyện về Mapogo không bao giờ phai mờ. Câu chuyện về những chiến binh dũng cảm đã thay đổi hoàn toàn các quy tắc sinh tồn của loài sư tử. Câu chuyện vẫn được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Ngày nay,
những con sư tử đực tiếp tục hình thành các liên minh lớn hơn và học các chiến thuật Mapogo để sinh tồn. Ở Sands of Sabi, chu kỳ quyền lực vẫn tiếp diễn, nhưng trong những cơn gió thổi qua đồng bằng, tiếng gầm của những chiến binh vĩ đại thời xưa dường như vẫn còn vang vọng. Mặt trời lặn chậm rãi trên khu rừng Mala, những tia sáng cuối cùng xuyên qua ngọn cây, phủ một màu vàng lên sa mạc. Trong khu rừng thưa thớt, giữa tiếng lá khô xào xạc, một hình bóng đơn độc cúi đầu. Bên cạnh xác một con trâu rừng, anh là Makolu, chiến binh Mapogo cuối cùng. Anh đã già. Bộ lông của anh đã rách. Bờm của anh không còn dày và uy nghi như trước nữa. Những vết sẹo trên cơ thể anh, mọi vết thương từ quá khứ của anh giờ đã trở thành dấu vết của thời gian. Nhưng mặc dù tuổi tác đè nặng lên đôi vai, đôi mắt của Makolu vẫn sáng lên sức bền một người đã từng đứng trên đỉnh cao quyền lực. Từng miếng thịt trâu bị xé ra từ từ, không còn vội vã của một con thú săn mồi trẻ tuổi, mà với sự bình tĩnh của một con sư tử già, hiểu được quy luật của tự nhiên không. Anh ta không vội, bởi vì đây không chỉ là một bữa ăn đơn giản, mà còn là khoảnh khắc đặc biệt để tận hưởng chiến lợi phẩm mà anh đã kiếm được bằng kinh nghiệm và sự kiên trì, mà không có những người em Mapogo bên cạnh, mà không có những trận chiến giành lãnh thổ Maulu. Giờ đây, đơn độc sống mỗi ngày trong sự im lặng của thiên nhiên. Ở đằng xa, những con kền kền đã bắt đầu tụ tập trên những cành cây cao kiên nhẫn chờ đợi bữa tối. Chúng ẩn mình trong bụi cây quan sát từ xa nhưng không dám tiến lại gần. Mặc dù Makulu đã cổ xưa, nhưng uy tín của nó vẫn đủ để cảnh giác với những kẻ cơ hội. Thế giới hoang dã không dành cho những kẻ yếu tim, và mặc dù anh không còn ở thời kỳ đỉnh cao nữa, Makulu không phải là một con sư tử để đùa giỡn. Với một làn gió nhẹ thổi qua mang theo mùi đất cỏ khô và thời gian trôi qua, không ai biết ngày mai Makulu sẽ đi đâu. Anh ta sẽ còn bao nhiêu con mồi nữa để săn và anh ta sẽ xuất hiện trở lại một ngày nào đó. Nhưng ngay lúc này giữa khu rừng Mala, anh ta vẫn đứng đó, như một phần của lịch sử, như biểu tượng cuối cùng của Mapogo. Và khi màn đêm chậm rãi buông xuống, chỉ có tiếng thì thầm của gió và tiếng nhang chậm rãi có thể được nghe thấy, như một chiến binh già tận hưởng khoảnh khắc yên bình cuối cùng của cuộc đời.